Clip này mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cái mẹo để mình tận dụng các cái main laptop như thế này. Thì tuy các bạn nhìn như thế này thôi, chứ thật chất cái main này nó cũng khá là ngon nha các bạn. Thì nó tại sao ngon thì mình nói cho các bạn nghe. Thì cái main này hiện tại thì nó dùng con i3 hệ 6. Thì chính xác nó là i3 600U các bạn, 2 nhân 4 luồng. Thì con CPU hệ 6 thì nó cũng không phải là cũ các bạn. Mới nó cũng không phải là mới đâu. Cũ thì nó cũng không phải là cũ. Thì đối với con CPU này các bạn có thể chơi game được nha các bạn, như là Liên Minh hoặc là thậm chí con này nè, mình chơi Genshin đó các bạn, Genshin Impact á, thì cũng được khoảng tầm trên 30 FPS đó rồi, với điều kiện là mình dùng phần mềm xóa cỏ nha. Đấy, thì các bạn thấy ở thì hiện tại mình nếu mình dùng xem YouTube hoặc là dùng làm văn phòng thì nó rất là ok các bạn. Hoặc các bạn có thể gắn một tivi để các bạn làm cái bóc thì quá là ok luôn. Đấy, thì các bạn nhìn thấy này nè, thì nói chung thì bây giờ mình muốn sử dụng cái main này mà phải dùng cho mình phải làm cho nó chạy trước đã, đúng không các bạn? Thì như các bạn thấy nè, cái main này nó không có cái phím nguồn nha các bạn, nó không có cái jack cắm nguồn. Thì cái main này mình tra cái mã ra thì nó là con Lenovo IdeaPad 320 hay gì á. Thì cái phím nguồn nằm trên cái bàn phím các bạn. Nhưng mà cái vấn đề bây giờ mình chỉ mua được cái xác main thôi, không có cái bàn phím. Thì mình làm cách nào để cho cái main nó chạy? Thì thật ra cách nó rất là đơn giản các bạn. Thì cái main thông thường thì nó sẽ có pin CMOS như thế này. Nếu các bạn mua main sạc thì cái main này sạc các bạn mua cũng rất là rẻ các bạn, nó vào khoảng tầm 300-400 thôi, tùy nơi bán nha. Main sạc thì thông thường nó sẽ không có wifi nha các bạn, không có cái modem wifi như này, lại nó sẽ không có RAM. Nhưng mà các bạn an tâm, tại vì các loại main đời mới mà loại main mỏng nhẹ thế này thì mặc định nó sẽ có RAM on board trong này. RAM này các bạn muốn gắn cũng được mà không gắn cũng được, nó vẫn chạy nha các bạn. Đấy, main này có fan nha các bạn, mình gỡ ra. Nói chung là bây giờ cái này mình cắm điện vào mà nó sẽ chạy cắm cái dắt nguồn mà nó sẽ chạy, với điều kiện các bạn phải gỡ cái pin CMOS ra. Pin CMOS là cái nằm chỗ này nha các bạn gỡ ra. Đây, mình rút ra như thế này, và mình cắm vào nó sẽ chạy nha các bạn. Mình thử luôn cho các bạn xem. Đây là cái socket màn hình. Thì nếu mà các bạn muốn chế cái laptop mình có màn hình sẵn như thế giống như mình thì mình chế. Còn nếu không thì các bạn cứ cắm vào cái cổng HDMI này. Thì nếu mà các bạn không cắm màn hình này nha các bạn, thì mặc định cái cổng xuất hình nó sẽ là HDMI. Cho nên các bạn cắm cái cổng HDMI này vào màn hình thì nó sẽ xuất hình ra luôn. Đấy, với điều kiện các bạn không gắn màn hình nha. Đối với các bạn nào mà mua mà laptop màn hình cũ thì nên gỡ cái màn hình, gỡ cái cáp màn hình trong ra nha các bạn. Nếu các bạn không gỡ cáp màn hình ở trong ra thì nó sẽ nhận hai màn hình. Khi các bạn cắm cái cáp HDMI vào nè thì nhiều lúc nó sẽ không nhận, hoặc nhận hai màn hình thì nó khó sử dụng nha. Thì không dài dọn mình test cho các bạn xem. Mình gắn cái cáp màn hình vào nè, mình cắm nguồn vào nó sẽ lên thôi các bạn, mình không có cần ấy đâu. Thì thông thường nếu mà mất pin CMOS thì nó sẽ không có lưu giờ nha các bạn, không lưu giờ. Nhưng mà không quan tâm đâu các bạn, Win 10 thì khi mà các bạn có mạng thì tự động nó cập nhật giờ thôi. Đấy, thì mình cắm nguồn vào nè, cái đèn nó sáng, nó sẽ reset lại khoảng tầm 2 lần nha các bạn, từ 2 cho đến 3 lần nó sẽ lên. Mình cho các bạn xem, đây lên một lần nè, như thế nào là lên nha các bạn. Cắm nguồn vào là chạy thôi, các bạn chỉ cần tháo pin CMOS thôi, rất là đơn giản luôn. Video mình quay dài thôi chứ thật ra nó rất là đơn giản. Các bạn chỉ cần tháo pin CMOS chạy nha các bạn. Mình cắm cái USB này vào cho các bạn xem này. Chứ giờ mình ổ cứng thì mình có nha các bạn, nhưng mà cái cổng cáp ổ cứng thì mình tìm chưa có. Mình cắm cái ổ cứng vào cho các bạn xem. Đây các bạn, mình vừa cắm cái USB với lại cái bàn phím vào USB boot nha các bạn. Thì mình khởi động lại cho các bạn xem. Cẩn thận đứt cáp màn hình nha, cáp này mua hơi mắc nha các bạn, mua nó 780.000 đó chứ nó không rẻ đâu. Để đi, khó ấy quá. Đây, đang check media các bạn. Nói chung nó lên rồi các bạn chờ tí nó sẽ lên thôi. Đấy, đây các bạn, hình như là nó chưa nhận USB các bạn. Để xem đây, khởi động là lần thứ 3 nha các bạn. Thông thường nó khởi động lại là vài lần nó sẽ lên thôi. Trường hợp thì không nhận USB nó sẽ không lên nha. Không nhận USB các bạn, để mình cắm lại. Ok, nhận Win nha các bạn, USB boot Win 11 nha. Đây, thế này là chạy nha các bạn. Đấy, các bạn thấy không? Rất là đơn giản thôi, các bạn tận dụng các cái này để mà làm TV port rất là hay nha. Thậm chí mình boot bằng USB luôn nè các bạn, lên Win 11 luôn nha, chứ không phải là Win 10 đâu. Nhưng mà mình tốt nhất các bạn nên tìm ổ cứng gắn vào nha các bạn. Thế này các bạn vẫn có thể xem YouTube được và nhận wifi nha các bạn thấy không? Lên ok nè. Ok, cái này clip sau mình sẽ dựng chế một con hoàn thiện để cho mình chơi game cho các bạn xem nha. Clip này mình kết thúc tại đây nha các bạn.